đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Hiện tại Dịch Dương Thiên Tỷ là minh tinh tuyến một nhưng tham gia hoạt động chưa từng tới muộn, cư xử rất lễ phép, hoàn toàn không kiêu ngạo, những người từng hợp tác với cậu ấy đều khen ngợi cậu ấy. Cậu ấy bây giờ đã có khoảng cách rõ ràng với các nam nghệ sĩ cùng tuổi, nhất là sau này khi bộ phim Tặng Bạn Một Đóa Hoa Nhỏ Màu Đỏ ra rạp thì thực tích phòng vé nhất phiên của cậu ấy sẽ rất đẹp mắt. Dự tính cả danh tiếng lẫn doanh thu đều không thể kém được, công việc hiện tại của cậu ấy có thể nói là bị tất cả các phía theo dõi chằm chằm. Hiện tại Dịch Dương Thiên Tỷ đang quay phim Băng Tuyết Trường Tân Hồ, lịch quay rất dày, cậu ấy chắc sẽ không tham gia các đêm hội khóa niên, dù sao thì sau này cũng đi theo con đường diễn viên. Dịch Dương Thiên Tỷ và Trương Nghệ Mưu quan hệ không tồi, và Trương Nghệ Mưu cũng đánh giá cao cậu ấy, danh tiếng của Dịch Dương Thiên Tỷ trong giới rất tốt, Hồ Ca cũng rất muốn hợp tác với cậu ấy. Hồ Ca hiện đang chuyển dần công tác về hậu trường, anh ấy rất muốn hợp tác cùng Dịch Dương Thiên Tỷ nhưng Thiên Tỷ hiện có rất nhiều kịch bản, không thể sắp xếp được nữa, có rất nhiều người trong giới thích cậu ấy vì nổi tiếng, có tác phẩm, giải thưởng và trẻ, tất cả những yếu tố này cộng lại với nhau. Rất khó không được yêu thích. Thật ra tài nguyên phim ảnh lúc đầu của cậu ấy không tốt lắm, tuy rằng liên quan đến hợp tác với bên nền tảng nhưng không thể tách rời năng lực của bản thân. Nắm bắt cơ hội nên cơ hội càng rộng mở, cậu ấy vẫn rất khiêm tốn trong chuyện riêng tư, nắm chắc khoảng cách và không có tin tức tiêu cực. Nhiều tiền bối trong giới coi cậu ấy như một hậu bối tiếp nối trong tương lai hoặc tâm lý, fan nhỏ trong chương trình Tôi Là Diễn Viên, ngày 19 tháng 12. Sau khi xem phần biểu diễn của Mã Gia Kỳ và Tạ Khả Dần diễn lại một trích đoạn trong Em Của Thời Niên Thiếu thì Trương Tử Di đã nhắc đến Dịch Dương Thiên Tỷ như một điển hình của nghệ sĩ lưu lượng. Có một người vừa có lưu lượng, vừa có nhân khí, còn có thực lực, đó là Dịch Dương Thiên Tỷ, cậu ấy là tấm gương tốt cho giới lưu lượng, không chỉ riêng Thiên Tỷ mà còn là Tam Tiểu. Họ đều là những người mà mọi người nhìn trưởng thành từ tấm bé, danh tiếng cùng nhân duyên trong giới rất tốt, hiện giờ muốn Tam Tiểu cùng xuất hiện đúng là rất khó. Cả ba đều có lưu lượng rất cao, cơ bản không có thương hiệu nào mời nổi cả ba. Tuy bọn họ không thể cùng xuất hiện trong các hoạt động thương mại nhưng vẫn có thể cùng xuất hiện trên sân khấu của CCTV. Họ vẫn luôn cố gắng thu xếp thời gian thích hợp để tụ họp. Bộ phim mới của Dịch Dương Thiên Tỷ có một đối thủ sẵn sàng bôi đen, và sẽ đào sâu tài liệu đen từ ca sĩ hát bài hát chủ đề, gián tiếp hắc cậu ấy. Thực ra diễn xuất của Lưu Hạo Tồn trong bộ phim sắp tới sẽ không bị lật xe. Dù sao thì Trương Nghệ Mưu ở sau lưng nhìn chằm chằm, đạo diễn của Tặng Bạn Một Đóa Hoa Nhỏ Màu Đỏ có kỹ năng đạo diễn tốt và cũng rất giỏi về marketing, cô ấy chọn kịch bản rất tốt. Tiếp theo cũng sẽ lên bìa một tạp chí cùng với Dịch Dương Thiên Tỷ, điều này thật sự rất lợi hại, vì Dịch Dương Thiên Tỷ hiếm khi hợp thể lên tạp chí cùng người khác. Nhưng Lưu Hạo Tồn không muốn sao tác couple cùng Dịch Dương Thiên Tỷ, bây giờ chỉ cần nghệ sĩ ở cạnh nhau là đều bị nói sao tác couple. Thực ra có rất nhiều người trong giới theo đuổi Dịch Dương Thiên Tỷ, nhưng cậu ấy rất tự giác để ý phương diện này, trong công việc đều để staff ra mặt hoặc trợ lý làm việc. Chỉ khi nào phải ra quyết định cậu ấy mới ra mặt, việc này có thể giúp phòng ngừa rất nhiều vấn đề phát sinh. Dịch Dương Thiên Tỷ đã ký hợp đồng với Phạm Vũ, người đã rút lui khỏi show Thiếu Niên Chi Danh, là người mới duy nhất được studio Dịch Dương Thiên Tỷ ký hợp đồng. Dịch Dương Thiên Tỷ đã hợp tác với cậu ấy trong một số tác phẩm âm nhạc. Rất coi trọng Phạm Vũ, sau khi nhận được giải thưởng người mới xuất sắc nhất, Dịch Dương Thiên Tỷ hầu như từ chối hết các show và tiệc tối để tập trung cho diễn xuất. Trừ các hoạt động của CCTV là không thể không tham gia. Đường Yên và Lưu Diệc Phi không phải sao tác tình bạn thân thiết mà quan hệ của cả hai thật sự rất tốt. Sau khi Lưu Diệc Phi quay về nước, cô ấy đem rất nhiều đồ chơi, hoa mộc lan về tặng cho con gái Đường Yên. Hoa mộc lan đã đưa sự nghiệp của Lưu Diệc Phi lên một tầm cao mới, tuy bị hạn chế bởi bệnh dịch. Movie không thể phát hành trên diện rộng nhưng sự nổi tiếng vẫn mở ra toàn cầu. Năm nay đã lên 4 tạp chí, bao gồm cả tạp chí quan trọng Vogue. Lưu Diệc Phi cũng sẽ thế chỗ của Phạm Băng Băng ở LV. Cô ấy sau khi cách ly cuối cùng cũng đã bắt đầu chính thức trở lại với công việc mở đường chính là những món trang sức đắt tiền. Cô ấy và nhãn hàng trang sức vẫn luôn hợp tác rất vui vẻ. Vì nhãn hàng luôn sẵn lòng cho cô diện đồ, mỗi lần cô diện trang sức đều có hiệu quả tốt nên là đôi bên cùng có lợi. Khí chất tổng thể của Lưu Diệc Phi rất phù hợp với định vị của trang sức, cho nên sẽ tiếp tục hợp tác. Hiện tại cô chưa có kế hoạch đóng phim, vẫn tập trung cho các hoạt động thương mại và chụp tạp chí. Trang bìa Vogue của Lưu Diệc Phi chính là LV đẩy bìa. Đến lúc đó sẽ cùng công bố danh phận. Tổng biên tập mới của Vogue là người Mỹ, nghệ sĩ trong nước tạm thời chưa đạt đến thẩm mỹ của cô ấy. Bởi vậy gương mặt trang bìa cho tháng 2 tháng 3 năm 2021 phải chọn lại. Triệu Vi vốn được lên bìa tháng 2 nhưng hiện tại đã bị loại rồi. Đoàn đội Lưu Diệc Phi đang tìm các mối quan hệ để lên bìa. Đề tài của Lưu Diệc Phi luôn rất cao, danh tiếng của cô ấy cũng rất thần kỳ.
Dù có chuyện gì xảy ra đi chăng nữa thì cô ấy cũng sẽ trở lại trạng thái toàn bộ người qua đường đều là fan. Cô ấy đã chụp bìa L số tháng 3 tới cùng với Thái Tử Khôn là một kỳ có 2 bản. Cụt và Lưu Diệc Phi hiện tại là hợp tác chiến lược. Cụt có không ít IP có thể cho Lưu Diệc Phi tùy ý chọn, rất nhiều nữ nghệ sĩ đều bất mãn. Tension muốn kết hợp cho Vương Nhất Bác hợp tác cùng Lưu Diệc Phi nhưng lịch trình của Vương Nhất Bác đã lấp đầy, tới tháng 5 năm sau cũng chưa chống lịch, nên kế hoạch không thể thành được. Bộ biện Kinh Mộc Hoa Đồ của Tension đã xác định Lưu Diệc Phi là nữ chính, nhưng nam chính Trần Hiểu thì chưa xác định. Phía Trần Hiểu không hài lòng nhận phiên 2 nên mãi chưa chịu ký hợp đồng, tuy nhiên Trần Hiểu không có khả năng gánh phim. Người trong giới đều không coi trọng anh ấy, Tension tuy không để anh ấy áp phiên Lưu Diệc Phi nhưng sẽ dùng tài nguyên khác bù đắp cho anh ấy. Việc fan Lưu Diệc Phi xé nam chính Trần Hiểu là có lý do. Cả trước đây khi bộ phim điện ảnh Thiện Nữ U Hồn do Lưu Diệc Phi đóng chính công chiếu, Trần Hiểu đã dùng Vương Tổ Hiền để dẫm đạp, nói móc Lưu Diệc Phi. Từ việc này hai nhà đã không ưa gì nhau rồi. Bây giờ fan Lưu Diệc Phi lên tiếng phản đối thần tượng đóng cùng Trần Hiểu, còn bày tỏ sẽ kháng cự chống đối tới cùng, xé Trần Hiểu tới cùng. Nếu xé không được thì cũng làm cho phim flop, còn nói nếu thật sự hợp tác với Trần Hiểu thì sẽ thoát fan. Biện Kinh Mộng Hoa Đồ coi như sẽ do Trần Hiểu và Lưu Diệc Phi hợp tác diễn rồi, chỉ là fan hai nhà đã bắt đầu ua. Fan Trần Hiểu nói Lưu Diệc Phi không có diễn xuất, flop. Fan Lưu Diệc Phi nói trước kia Trần Hiểu ám chỉ không tốt về idol mình nên nhất phản đối hai người hợp tác. Nói chung là fan hai nhà đều cảm thấy đối phương chướng mắt, chỉ muốn nói cho mọi người một tin, Lưu Diệc Phi đã ký hợp đồng. Trần Hiểu thì do xung đột lịch trình nên đang thu xếp, đoàn làm phim đưa ra phương án Lưu Diệc Phi vào đoàn quay trước. Sau khi Trần Hiểu quay xong bộ kia nhập đoàn thì bắt đầu quay các cảnh chung sau. Hiện tại fan nhà gái phản đối nhà trai, muốn yêu cầu đổi người nhưng xem thái độ của phía đầu tư thì đội hình sẽ như vậy, không có biến động lớn đâu. Hơn một tháng ngâm điểm, cuối cùng Lăng Điện Hạ cũng được mở khóa trên Double. Dù bộ phim kết thúc đã lâu nhưng suốt thời gian qua, Lăng Điện Hạ vẫn chưa có điểm số đánh giá trên trang Double. Dưới phần bình luận nhận xét là cuộc chiến gay gắt giữa fan và anti-fan của nam Tư Tiêu Chiến. Lý do Double đưa ra khi không mở điểm cho Lăng Điện Hạ chính là vì bộ phim hứng chịu những đánh giá tiêu cực một cách ác ý, không đảm bảo tính khách quan. Tuy nhiên, việc lý do Double ngâm điểm Lăng Điện Hạ để sàng lọc cho đến khi điểm số đạt được chính xác, công bằng đã khiến dân mạng bất mãn. Đây là trường hợp đầu tiên, chưa từng có trong tiền lệ khi Double ưu ái một bộ phim đến vậy, bởi lẽ những cuộc chiến giữa fan và anti-fan xảy ra trên phần bình luận của một tác phẩm không hề hiếm. Cớ sao chỉ có Lăng Điện Hạ lại được kiểm duyệt để công bằng? Đa số ý kiến đều nhận định bộ phim được ông lớn Tension, nhà sản xuất kiêm phát sóng độc quyền, ra sức bảo kê, chống lưng. Trước những ý kiến trái chiều, cuối cùng Double cũng đã thả điểm cho Lăng Điện Hạ với con số 6,2 cùng 216.000 lượt đánh giá. Nhìn vào tỷ lệ đánh giá bị phân cực 2 đầu 1 sao và 5 sao khá rõ ràng. Trong đó, tỷ lệ 1 sao chiếm nhiều nhất với 29,5%, theo sau là đánh giá 5 sao với tỷ lệ 28,3%. Nhìn vào tỷ lệ đánh giá đã thể hiện rõ cuộc chiến giữa fan và anti-fan đến từ nam thứ của bộ phim là Tiêu Chiến, hot nhờ Tiêu Chiến mà họa cũng là do Tiêu Chiến. Lăng Điện Hạ lâm vào tình cảnh giờ khóc giờ cười. Hiện tại, anti-fan có vẻ vượt trội hơn một chút trong cuộc đấu này khi đánh giá 1 sao chiếm tỷ lệ cao nhất trong hơn 216.000 lượt bình chọn của Lăng Điện Hạ. Một số dân mạng trổ tài, điều tra xem những kẻ anti-fan của Tiêu Chiến là người như thế nào, đến từ fandom của ai. Trong nhiều tài khoản đánh giá 1 sao cho Lăng Điện Hạ bị coi là anti-fan Tiêu Chiến lại có đặc điểm chung là đều bình chọn cho Hữu Phỉ với đánh giá cao ngất ngưỡng lên đến 5 sao. Điều đáng nói, nam chính của Hữu Phỉ lại là Vương Nhất Bác, bạn diễn một thời của Tiêu Chiến trong bộ phim Trần Tình Lệnh. Chính vì thế, nhiều người đã nhận định rằng chính fan Vương Nhất Bác đã chơi xấu đối với tác phẩm của Tiêu Chiến. Vì sao dân mạng lại nghĩ những người này lại là fan của Vương Nhất Bác? Đơn giản là do fan only hai nhà Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác liên tục gây chiến, xem thần tượng đối phương là kẻ thù của mình. Không ít lần fan nhà này khiêu khích, chống phá nhà kia dù rằng thần tượng hai bên là những người đồng nghiệp, bạn tốt của nhau. Chính vì thế, nhiều người cho rằng đây tiếp tục là cuộc chiến chơi xấu giữa hai bên. Và những người vote 5 sao, Hữu Phỉ, lại đánh giá 1 sao cho Lăng Điện Hạ được dân mạng mặc định đó chính là fan Vương Nhất Bác. Phía fandom Vương Nhất Bác vẫn chưa lên tiếng trước những lời cáo buộc này, trong khi người hâm mộ Tiêu Chiến cũng khá nhạy cảm và tin rằng chính phía nhà Vương Nhất Bác đã chơi xấu thần tượng mình. Mối thù giữa hai nhà lại càng thêm chất chồng và ghét bỏ lẫn nhau. Bộ phim truyền hình mới, Hữu Phỉ, do Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác đóng chính có thể nói đã bị biển người chê cười, điểm số bộ phim tụt dốc thảm hại.
Không chỉ khán giả phàn nàn mà nhiều blogger cũng phân tích gay gắt gần đây, một số cư dân mạng đã đưa ra phân tích về điểm số của Hữu Phỉ từ hình ảnh có thể tổng hợp được một vài điểm. Hầu hết các đánh giá tốt đều xuất phát từ fan của Vương Nhất Bác, đồng thời fan của Tiêu Chiến cũng rất quan tâm tới tác phẩm này, xét từ góc độ của người qua đường. Chúng ta có thể thấy được cái nhìn công bằng nhất, cuối cùng thì fan của Tiêu Chiến cũng không đánh điểm thấp cho Hữu Phỉ, độ phổ biến của Tiêu Chiến có thể được cho là áp đảo Vương Nhất Bác. Mặc dù cùng đóng chính trong bộ phim Trần Tình Lệnh nhưng Tiêu Chiến lại nhiều fan hơn Vương Nhất Bác, bên cạnh đó, từ đầu năm nay Tiêu Chiến vì sự cố 227 nên rất ít hoạt động. Còn Vương Nhất Bác từ đầu năm đến giờ có rất nhiều show và phim đóng, nhưng có thể thấy lượng fan của Vương Nhất Bác vẫn không bằng được Tiêu Chiến. Tiêu biểu nhất là trong các cuộc bình chọn Tiêu Chiến vẫn dẫn đầu, gần đây, rating của Hữu Phỉ giảm mạnh từ 6 tháng 2 xuống còn 5.9, có một lượng khán giả đã mất đi sự quan tâm với bộ phim này. Có thể thấy lượng khán giả của Hữu Phỉ đang sụt giảm rất nhiều, điều này cho thấy nhiều người đã bỏ dở bộ phim giữa chừng, bởi vì bị nhiều người đánh giá không tốt cho Hữu Phỉ. Một số cư dân mạng phát hiện bộ phim Lăng Điện Hạ có Tiêu Chiến đóng gần đây đánh giá 1 sao đã tăng đột biến, click vào trang chủ thì thấy rất rõ, có thể thấy chẳng qua vì không hài lòng với rating tác phẩm thần tượng của mình, nên họ đã đi đánh điểm thấp đối với tác phẩm của người khác. Kiểu hành xử này quả thực khó chịu. Thật sự khó chịu khi có sự so sánh giữa hai người với nhau, nhưng có so sánh thì mới có tiến bộ và phát triển, fan nên nhìn nhận theo hướng khách quan, và cùng định hướng một cái nhìn đúng đắn, khách quan hơn để cho fandom và idol mình ngày một phát triển tốt hơn. Cái hay và cái dở của một tác phẩm không phải là do tiếp thị, quảng bá hay do fan hâm mộ quyết định, chẳng hạn như kiểm duyệt, dọn dẹp quảng trường, ngăn chặn các tin hắc ác ý, v.v. Bạn có thể kiểm soát được những gì mà mình có thể kiểm soát được trong khả năng của mình. Hay tốt hơn hết là bạn nên tập trung vào bản thân và idol mình hơn, có như vậy thì fandom và idol mới đi được xa hơn. Các bạn nghĩ sao về vấn đề này?